Hundreds of thousands of settlers took to the Oregon Trail. They gathered their belongings and set off in covered wagons, seeking a new home in the West. They crossed rivers and mountains, facing harsh weather, disease, bandits, and starvation. Many didn't survive. The trail began in frontier towns like Independence, Missouri. To prepare for the journey, settlers needed sturdy wagons, well stocked with food and supplies. Now you are in charge of Independence. Build a thriving town so you can give the settlers everything they need to reach their dream of a new life. The Oregon Trail, Boomtown. The Oregon Trail, Boomtown đã tái hiện lại cuộc khai phá xuyên nước Mỹ từ miền Đông đến miền Viễn Tây ở thế kỷ 19 qua một trò chơi độc đáo. Có lẽ các bạn không lạ gì các câu chuyện miền Viễn Tây, với những anh chàng cao bồi cưỡi ngựa chăn bò lăm súng ống. Tuy nhiên, có một câu chuyện lịch sử hào hùng không kém bối cảnh cao bồi Viễn Tây đó, thì không phải ai cũng biết. Trong lịch sử nước Mỹ ghi nhận một cuộc đại di dân từ miền Đông nước Mỹ xuyên qua đường mòn Oregon để đến miền Tây xa xôi khai hoang lập nghiệp. Nó là một giai đoạn đáng tự hào, nhưng cũng đầy bi tráng trong lịch sử khai phá của người Mỹ với tên gọi Oregon Trail, đường mòn Oregon. Và mới đây, một tựa game di động mới ra đời đã khai thác bối cảnh này có tên gọi là The Oregon Trail, Boomtown. Nội dung của The Oregon Trail, Boomtown tái hiện lại cuộc di dân với khởi đầu hành trình từ bang Missouri ở miền Đông, xuyên qua hoang mạc miền Trung khô cằn để đến bang Oregon ở miền Tây xa xôi. Tuy nhiên, bạn sẽ không phải đi đâu cả. Game đặt bạn vào vị trí người điều hành một thị trấn ở bang Missouri, nơi xuất phát của đường mòn. Nhiệm vụ chính của bạn là phát triển thị trấn và cày thật nhiều tài nguyên cung cấp cho các đoàn xe giúp họ có đủ tiếp liệu để đến Oregon. The Oregon Trail, Boomtown sở hữu một gameplay độc đáo kết hợp giữa xây thành phố và nông trại. Bạn sẽ phát triển thị trấn để tạo thành một chuỗi cung cấp nguyên vật liệu càng đa dạng càng tốt. Từ đó rất nhiều loại hàng hóa sẽ được gửi đến những đoàn xe theo nhu cầu và giúp họ vượt các điểm mốc để đến đầu bên kia an toàn. Trong phần xây thành phố, bạn sẽ phát triển thị trấn của mình với hàng loạt công trình chức năng. Các chỉ số mà công trình cung cấp sẽ quyết định việc xây các công trình cao cấp hơn. Ví dụ bạn sẽ xây các nhà dân để người dân có nơi ở giúp tăng dân số, và từ số dân sẽ mở khóa cho bạn xây một loạt nhà chức năng mới. Các nhà chức năng này cung cấp điểm kinh nghiệm giúp bạn lên cấp và lại đòi hỏi dân số cao hơn cho những công trình kế tiếp. Các công trình chức năng sẽ bao gồm nhà phục vụ sản xuất như nhà kéo sợi, nhà xay bột, bếp nấu cháo. Bên cạnh đó là các công trình khác không trực tiếp sản xuất, như bến cảng để trao đổi hàng hóa, rạp hát, lều trò chơi, xưởng tàu hỏa để làm các nhiệm vụ. Phần nông trang sẽ có hoạt động tương tự như các game nông trại kiểu hay day. Bạn sẽ được cung cấp các mảnh ruộng để trồng nhiều loại nông sản. Tùy loại nông sản mà sẽ có các nhà chức năng theo chuỗi sử dụng như nhà xay bột, trại bò dùng lúa mì làm thức ăn, trại gà dùng hạt ngô làm thức ăn, nhà máy chế phẩm sữa dùng sữa bò làm bơ, phô mai, nhà máy sợi dùng bông vải để dệt. Các sản phẩm này sẽ cung cấp cho các đoàn xe theo từng chặng. Cơ chế tiếp liệu cho các đoàn xe tương tự các đơn đặt hàng của game nông trại. Các đoàn xe sẽ thông báo những nguyên liệu họ cần để đi tiếp. Việc của bạn là sản xuất đủ các nguyên liệu này và chuyển cho họ để đẩy xe đi. Đổi lại, mỗi chặng hoàn thành bạn sẽ được thưởng tiền và điểm kinh nghiệm để quay về nâng cấp thị trấn. Khi bạn đẩy một đoàn xe đến đích là Oregon, bạn sẽ nhận được phần thưởng lớn. Đặc biệt là bạn có thể đẩy một lúc rất nhiều đoàn xe riêng biệt thay vì chỉ một, vì vậy sẽ có rất nhiều yêu cầu mà bạn có thể làm mãi không hết. Cũng giống như các game xây thành phố và nông trại, cơ chế chơi chính của The Oregon Trail, Boomtown là đặt và chờ. Khi bạn ra một yêu cầu như trồng nông sản, sản xuất hàng hóa hay xây nhà, bạn sẽ phải chờ một thời gian tùy theo cấp độ cái mà bạn yêu cầu. Cấp thấp thì 1-3 phút, cấp cao có khi lên đến vài tiếng. Chính vì vậy cách chơi đặc trưng của thể loại này là bấm đặt hàng một lượt, sau đó tắt game chờ 15-30 phút lại vào xử lý công việc tiếp. Trải nghiệm chơi The Oregon Trail, Boomtown khá thú vị khi bạn có cảm giác đang chơi cùng lúc game nông trại và xây thành phố. Thời gian chờ không quá lâu,
Vì vậy bạn có thể ra vào thoải mái bất cứ lúc nào rảnh rỗi. Cơ chế tiếp liệu cho đoàn xe tạo cảm giác hứng khởi hơn là các đơn đặt hàng chóng vánh trong các game nông trại khác. Ở đây bạn có một mục tiêu và một con đường nhiều chặng để thúc đẩy hành trình. Cảm giác cô đẩy đoàn xe về đích sẽ rất khác biệt. Tuy hấp dẫn là vậy nhưng The Oregon Trail, Boomtown cũng có một số hạn chế. Game chạy khá nóng máy và nếu bạn neo quá lâu trong game có thể dẫn đến lag, hoặc loạn cảm ứng do máy bị nóng. Nếu máy bạn thuộc dạng cấu hình trung bình thấp, thì nên gói gọn các đợt hành động trong khoảng 15 phút rồi thoát game, không nên neo game lâu dài. Nhìn chung The Oregon Trail, Boomtown là một tựa game có cách chơi mới lạ khi ghép hai loại gameplay xây thành phố và nông trại vào một sản phẩm. Trải nghiệm chơi cũng rất thoải mái, nhà sản xuất không quá gò bó game nhằm bán quảng cáo, nên không có cảm giác bị ức chế. Bù lại game tối ưu chưa tốt nên chơi lâu dẫn đến nóng máy.